Chào mừng các cô chú đã đến với gia đình Phượt. Hãy bấm vào đăng ký để ủng hộ gia đình con nhé. Xin cảm ơn. Tiền Giang là một tỉnh miền Tây Nam Bộ có diện tích nhỏ, nhưng nơi đây lại giàu vẻ đẹp thiên nhiên và mang đậm dấu ấn lịch sử văn hóa của người dân Nam Bộ. Nếu bạn đang tìm kiếm một vài địa điểm du lịch miền Tây ngay sát Sài Gòn, thì hãy xem những điểm tham quan nổi tiếng đẹp mà gia đình Phượt đã ghé trong video này nhé. Cồn Thới Sơn. Khu du lịch Cồn Thới Sơn là loại hình du lịch sinh thái miệt vườn, từ lâu đã là thế mạnh của đồng bằng sông Cửu Long. Không cần núi cao, biển đẹp, nơi đây vẫn nổi bật với nét độc đáo riêng. Nó không hề bay ra, nó cũng chích. Chỉ có trừ khi mình đánh rớt rồi mình đụng vào nó, chắc nó mới cắn, nó mới chích thôi. Đó. Các cái tổ đó Kim. Sợ à? Không có chích đâu, sợ. Nguy hiểm lắm. Ông chích nước đau thôi, nhưng mà nó tốt tố khỏe đúng không? Cái kể đó có gì đâu. Kim hiểu không? Đó, có thể nó nhả ra để uống mật này, nhưng mà khi nó chích rất là đau, nhưng mà nó lại tốt cho sức khỏe. Mẹ thấy có nhiều người chữa bệnh lấy cái con ong này chích vào cái chỗ đau ấy, nó hết đau luôn. Chị con mẹ không hiểu không? Bây giờ con đau chân hay cái đau gì đó, họ lấy cái con này họ cho nó chích vào chân ấy, và nó hết. Mày nghe thế vậy đâu, mày cũng không biết luôn. Có ông đây hả chị? Cồn Thới Sơn được bao phủ bởi một màu xanh bát ngát cùng hệ thống mương rạch chằng chịt, đất đai màu mỡ, cây trái sum xuê bốn mùa. Nơi đây trở thành điểm đến du lịch miền Tây lý tưởng. Dê này, hươu, nai, cừu, đà điểu, trượt túi. Khỉ dượng nữa. Khỉ hả? Khỉ dượng. Mình thích đưa cho khỉ lắm. Một cái này là 5.000 ạ? Cái này khỉ ăn người ta. Còn cái này là 5. Cái này là dê nai cừu. Dê nai cừu. Cái này thì rau lên. Đây là cái cây của nó đó. Còn cái củ là cái nó nằm ở dưới đất đó. Đây, papa cũng uống luôn đấy. Papa có thích uống không? Thích uống rượu ra rất ngon. Trang trại rắn. Không quá nổi tiếng giống nhiều địa điểm tham quan khác, trại rắn Đồng Tâm Tiền Giang đem đến một không gian tham quan, tìm hiểu về các loài rắn khác nhau, vô cùng đặc sắc, khiến trẻ nhỏ lẫn người lớn đều vô cùng thích thú. Nơi đây được mệnh danh là vương quốc của các loài rắn, nên đây không phải là địa điểm tham quan hấp dẫn cho những người sợ rắn. Nhưng để một lần thử vượt qua chính mình thì bạn hãy đến xem nhé!
mình đang ở đâu? Ở Kimi Chocolate Factory. Yeah, xưởng làm kẹo sô-cô-la, bánh sô-cô-la, bột cacao, tất cả cái gì liên quan tới cacao. Đây là cây cacao, sô-cô-la làm từ cái hạt, cái trái cacao á. Mình xem nha, cái quả nó như thế này này. Kim, cái quả đó trái ở đâu? Sao ở đây? Nhiều quả có cả. Kimi Chocolate. Khi nhắc đến sô-cô-la, ai cũng nghĩ là sản phẩm ở châu Âu, châu Mỹ. Nhưng hiện ở Việt Nam đã có một số thương hiệu nổi tiếng thế giới. Khi đến Kimi Chocolate, bạn sẽ được xem tận mắt quy trình làm ra bánh kẹo sô-cô-la thơm ngọt. Nó ăn được. Không bổ cái này ra là cái nhân của nó ạ? Dạ, cái đó mình làm chocolate Kim, là. try it. Ủa sao cái này nó hạt này màu tím, có cái hạt màu cái hạt màu trắng, có hạt màu tím á chị. Dạ. Vậy chứ em thấy sao sô-cô-la nó màu nâu mà. Dạ đúng rồi. Khi mình lên men cái này nó chuyển sang màu nâu. Ok. Dạ. Bạn sẽ thực sự ngạc nhiên khi ngậm một miếng sô-cô-la Kimi vào miệng. Vị đắng và ngọt hậu sẽ lan tỏa trong vòm miệng một cách nhẹ nhàng và không để lại một chút cặn nào. Cacao béo cho uống cũng được nữa, hay giờ cũng được, rồi mình trở xuống dưới mình trở lên. Em uống không? I don't like chocolate, but this one You like drink chocolate? good. Bạn hãy thử một lần sô-cô-la Việt Nam, bạn sẽ không thất vọng. Khâu đầu tiên, trước tiên là mình rang hạt. Khi mình bỏ vô đây thì cái vỏ nó ở bên ngoài của cái nhân nó sẽ rớt xuống đây, nhưng mà mình có hứng cái thao. Em không có thật sự ạ. Dạ. Thì khi mình đã tỏ xong mình cũng chưa sạch lắm cho nó sẽ diễn ra, nhưng mà mình cũng chưa được diễn máy, mình sẽ đưa qua một cái máy nghiền nữa, mình mới qua được làm nó chỉ một công đoạn thôi, nó nghiền khô. Có nhiều không? Cái này là cái máy ép bơm, thì mình xay ra trong cái hạt cacao nó có mình lại rồi mình bỏ vào những cái bầu màu có ở cái túi lớn này nè, mình sẽ đổ bỏ chocolate vào đó, nhưng mà cái này nguyên chất rồi cái mình tuột lại mình bỏ vào đây thì máy nó nén xuống nó ép ra. Cái đây là cái chất dầu, còn lại ở trong đây là cái tinh bột, là cái bột mà nãy mình pha mình uống đó. Mình phải cắt cái lượng bơ ra bớt, cái lượng cái dầu ra bớt, nó mới cho mình cắt ra cái bột khô để mình xay ra được. Dạ, cái này mình có thể làm sô-cô-la trắng ha. Rồi mình làm cái dầu mỹ phẩm dưỡng da rất là tốt cho da ha. Em chấm tay luôn, em trai một tay luôn. Chị có thể massage cái này mình dùng cho mặt độ ha. Wow, dạ. Chị massage có thể hiểu. Mình đó chị, khi mình khô phải xong rồi mình sẽ đưa vào cái máy này, mình nghiền lại cho mình. Nếu mình làm cái chocolate thì mình có thể phối trộn. Ví dụ như chocolate milk á, thì mình có thể phối trộn đường, sữa. Đây là chị chấm cho bé. Con để cho con quay lên, con chấm nghiêng này nè, để con chấm cho con vào. Nghiêng vậy nha, con quay vậy nha, con dở lên con quay nha, quay cho nó hết chảy để nó dính áo con. Rồi con dùng. Ngon không con? Xài cái đứa ăn đi con, ăn nào, ăn. Ngon không? Ngon. Chùa Vĩnh Tràng. Chùa Vĩnh Tràng được xây dựng theo lối kiến trúc tổng hợp, giao thoa giữa nền kiến trúc Á, Âu như kiến trúc Pháp, La Mã, Thái, Miên và Chăm. Những cây cột trụ và dọc hành lang phía bên tay trái chùa sẽ cho bạn cảm giác như đang ở một hành lang châu Âu. Riêng tại phần phía trước bên ngoài chánh điện, du khách sẽ thấy có những hoa văn theo kiểu thời Phục Hưng hay vòm cửa theo kiểu La Mã. Một cách hài hòa tạo nên một tác phẩm tuyệt đẹp. Con vui về lúc con đi du lịch về mẹ con vì cô không có bị nhiều may mắn gặp được những người tốt bụng. Năm 1900 nữa là hơn 100 năm rồi mà nó vẫn còn đẹp như thế này đó.
người ta cúng sơn lại rồi sửa chữa lại, trùng tu lại. Ông Phật, Happy Buddha. Ông Phật. Ông Phật Di Lặc. Ở đây thì mát quá à. Papa giống ông Đức Phật này đó. Tà thả. Có cái bụng bự thế này. Tên là Đức Phật Thích Ca. Thích Ca. Thì tất cả những cái Đức Phật mà nằm như này là họ đều biểu tượng của Đức Phật, là tượng Thích Ca. Ăn đọc đi. Có phải đây là chỗ cuối cùng hay là vẫn còn? Nó ở đây học cũng còn để chỗ đêm luôn. Ngoài hết ra cái đường. Đây là cơm bò lúc lắc này đây. Đây là cháo thịt băm. Đây là hủ tiếu gà. Hủ tiếu gà là mẹ thấy là trông là ngon nhất ạ. Đây mẹ lấy cho em nào. Đây. Yeah. Ngày trước ăn rất là phàm, ăn như con lợn, bây giờ ăn lười ăn rồi. Sao? Ăn đi. Ăn đi. Ăn đi mà ăn. Cái vui vì mẹ biết mẹ nhìn thấy cái chỗ này á. Tại vì nếu mẹ không nhìn thấy nó sẽ lâu hơn để đi tìm một nơi. Ngon. Chùa Sắc Tứ Linh Thứ tự là một trong những ngôi chùa xưa nhất ở vùng Tiền Giang. Chùa đơn giản và rất nhỏ, nhưng có lẽ chùa nổi tiếng là do huyền thoại về chiếc đại hồng chuông. Nam Mô A Di Đà Phật. Tự Đức. Có hơn 300 năm rồi đấy con. Có phải chùa này là chùa đầu tiên không? Không, có nhiều chùa thì cổ hơn tức là lâu đời hơn, nhưng mà chùa này cũng rất là cổ. Cái thời xưa là có những chiến tranh, nó là vua Gia Long trốn ở đây á, kiểu như bị giặc á, là kẻ thù đuổi, xong rồi cái ông vua Gia Long là chạy vào đây, xong rồi ông trốn ở trong, ông không biết trốn vào đâu, thế là sư mới có cái chuông trên cao, là sư mới thả dần xuống, là vua ngồi ở trong đó, ngồi trong cái chuông ấy, cái chuông to á, thế là giặc không tìm thấy luôn. Thật. Ngồi trong cái chuông, mà cái chuông nó nặng á, không thể nào mà nhấc lên được, vì cái chuông nó làm bằng đồng á. Nhưng mà ông vua có thoát ra được không? Có chứ, khi mà giặc có đi hết rồi là người dân đến nhấc ra cho ông ra. Đó, nó rất là ý nghĩa như vậy đó. Người ta trùng tu lại làm thành một cái Nhưng mà Trinh cũng muốn xem cái chuông ở đây còn không? Cái chuông á hả? Mẹ cũng không biết là cái chuông ngày xưa chưa. Ngôi chùa rất là đẹp. Con nhìn thấy gỗ mà thích lắm mấy cái chùa. Em thích cái bên này nữa nè, tại vì nó có hoa. Quá đẹp hả? Ngày xưa vua trốn ở trong này đây này. Đó. Bé vậy hả? Bé vừa mà con. Người lớn vẫn ngồi vừa đó, chỉ có papa chắc ngồi vừa. Thì mẹ có thể ngồi vào trong, tức là cái chuông cao như này, xong rồi đến lúc vua Gia Long mới ngồi xuống thì sư mới thả dần để chụp lên vua. Đây là vua ngồi im ở trong đấy, quân địch đến cũng không biết, mà cái này nó rất là nặng, cho nên là cũng không thể nào bê lên xem xong ở trong có gì. Thì khi quân địch đi thì hết sao rồi. lại không có nhìn ở dưới như thế này? Hả? Đâu, họ cho xuống đất mà con, có phải để ở trên này đâu. Bây giờ họ chuyển ra đây rồi. Còn
khi quân địch đi rồi người dân mới đến nhấc lên để cho vua đi ra đó. Vua Gia Long á, đấy là câu chuyện như vậy. Đấy là câu chuyện như vậy. có thể thật, tại vì sao lại có cái trường cũng có thể vậy. Đúng rồi. Đây là chuyện thì cũng có khi là đúng mà có khi là họ truyền thuyết như vậy. Làng nghề dệt chiếu Long Định. Làng nghề dệt chiếu xã Long Định tại khu phố Lương Minh Chánh, huyện Châu Thành có lịch sử hình thành gần 60 năm nay do các cư dân vùng chiếu nổi tiếng ở Kim Sơn, Ninh Bình di cư vào Nam từ năm 1954 mang theo và phát triển thành làng nghề dệt chiếu thịnh vượng như ngày nay. Rồi, sao lại phải bỏ nước vô để cho nó không có đứt cong lát, nó mềm. Cái này mình trồng hả thì thế nào? Trồng ở đâu ạ? Có miệt ở miệt này là ở Vĩnh Long á, người ta trồng, ta trồng xong rồi người ta bán cho mình. Mình mới làm. Ở Vĩnh Long họ trồng cái này là một cái địa phương khác họ trồng. Đúng rồi, địa phương này là địa phương mình làm. Mình dệt. Cái máy ngày xưa là bằng, họ không có mấy cái máy ở đâu, bây giờ làm bằng tay. Đây là làng chiếu, làng dệt chiếu, đúng không đây? Đúng rồi. Ở Tiền Giang con ạ. Tỉnh Tiền Giang. Cả nó ít tiền á. Kim biết nước này nước gì không? Dạ nước mưa. Đúng rồi, nước mưa họ lấy từ trên cái mái nhà, khi mưa là họ cho vào những cái ống, cho vào những cái chum, cái này gọi là cái chum mà, cái chum nước, tức là để ăn uống cả năm vậy đó. Cả năm mình cũng không phải mua nước gì hết, mình không phải dùng nước máy của nhà nước, không phải trả tiền. Nước mưa thì rất là sạch. Nước mưa là có từ đâu biết không? Có từ trên trong. Đầu tiên là phải, đúng rồi, từ đám mây. Nhưng mà mây từ đâu ra biết không? Cái ngày xưa em học rồi, chung là từ bốc hơi từ biển, từ nước biển lên thành mây, đúng không? Thiền viện Trúc Lâm Chánh Giác. Trong thời gian rong ruổi ở miền Tây, gia đình Phượt đã ghé thăm hầu hết các thiền viện Trúc Lâm. Các thiền viện đều được thiết kế đẹp, có những khu vườn rộng lớn rợp mát. Đến những nơi đây thì sẽ có một cảm giác bình yên, thanh thản. Nhưng rất tiếc là khi ghé thiền viện Trúc Lâm Chánh Giác lại không vào được bên trong vì đang trong thời gian giãn cách xã hội vì Covid. Đồng khóm miền Tây. Khóm dường như là loại trái cây phổ biến nhất ở miền Tây. Đi đâu cũng thấy khóm. Khóm bán trên mọi nẻo đường. Ở các chợ nổi có các ghe thuyền bán khóm hàng chục tấn. Khóm rất rẻ và dễ sử dụng. Mình có thể ăn sống như trái cây, dùng nấu canh chua, dùng trong gỏi quấn, dùng pha mắm, vân vân. Khóm ở đây chua ngọt thanh nhẹ, rất ngon. Kim thì xem là Kim thì nhìn cho có biết đâu. 55 kg, nặng quá trời á. Thôi chị em thấy có Không, lấy một trái rồi. ăn phải lấy hai trái. Trái bao lâu thì Nó uống tới 4 tháng đây. Lại cái sống lọt ra, hai trái lọt. Ngon.
Họ mua từ người nông dân đó, người trồng khóm họ chở bằng ghe, cái này gọi bằng ghe hoặc bằng thuyền, mang đến đây đưa lên xe chở đi Bình Dương, đi Sài Gòn bán. Người miền Bắc thì gọi là cây dứa, trái dứa, quả dứa. Còn người miền Nam gọi là trái khóm hay là quả khóm hay là trái thơm. Hãy bấm vào đăng ký để theo dõi gia đình con đi hết Việt Nam và cả thế giới này nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại.